13. Hi, xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với Area 13. Ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu các bạn một dự án game sắp được ra mắt trong khoảng thời gian sắp tới, đó chính là Montera. Montera là một tựa game được xây dựng dựa trên một thế giới hư cấu với những quái vật đáng yêu, xoay quanh việc trồng trọt, xây dựng và chiến đấu cùng các vùng đất khác với những sinh vật huyền bí tên là Mongol. Một tựa game với sự kết hợp dễ thương của thú nuôi Axie và lối chơi đầy cuốn hút của Clash of Clans lại thành một. Nếu như mảnh đất màu mỡ của BSC đã quá phổ biến với GameFi nhưng dần giảm đi nhiệt với dòng tiền thị trường đang dần có xu hướng dịch chuyển sang những chain layer khác như Avax hay Terra, nhưng những của loại ngược dòng BTC mạnh mẽ của Luna gần đây đã chứng minh tâm lý các nhà đầu tư hiện tại. Vâng, cơ đã tới tay, Montera nhanh chóng phất cờ khởi nghĩa với token game sẽ chạy trên cả hai chain là BSC và Terra. Đội ngũ phát triển game với hơn 10 thành viên đến từ Việt Nam cùng với sự cố vấn của Antisser thị trường, nhà sáng lập CEO của Foundry Red Sky Launchpad hứa hẹn sẽ mang đến một tựa game chất lượng, hấp dẫn và lôi cuốn. Backer là 4 cái tên GameFi, Red Sky, ICT Lab và Bunicon, những tên tuổi Launchpad quá quen thuộc và uy tín để tạo FOMO cho dự án khi list. Đến với Montera, bạn sẽ có cơ hội sở hữu các Mongol cực kỳ dễ thương với nhiều đặc điểm độc đáo cùng với những vùng đất tuyệt đẹp mang dấu ấn của riêng bạn. Các Mongol sẽ giúp bạn sản xuất, bảo vệ đất đai cùng bạn khám phá thế giới Montera thông qua 4 hoạt động chính sau: phiêu lưu, săn boss, tấn công hàng xóm và đấu trường. Người chơi có thể kiếm token thông qua việc bán các vật phẩm thu thập được từ các hoạt động, bán trứng Mongol sau co từ việc cho hai pet léo lèo với nhau và bán các Sugar Baby Mongol có độ hiếm cao. Với cơ chế để con kết hợp một phần của bố mẹ, hãy nhanh tay chọn một em Mongol ngực tấn công lai ngay với một em mông phòng thủ để tạo ra múi mít F1 mlem cho các sim thủ đang háo hức ngoài kia. Bằng cơ chế lai tạo đa dạng, game hứa hẹn mang đến một thế giới sinh vật đa dạng mang đậm dấu ấn cá nhân trong game Montera. Token trong Montera sẽ chia làm hai loại với cơ chế kiếm và tiêu khác nhau, cụ thể như sau. MSTR là đồng tiền chính với tổng cung giới hạn. Bạn có thể kiếm thông qua việc stacking, bán vật phẩm NFT trên market và tham gia vô số các sự kiện đặc biệt. Được dùng để mua các vật phẩm đặc biệt, NFT trên market, trả phí nâng cấp vật phẩm, phí tham gia sự kiện đặc biệt và mua thêm năng lượng hoạt động hàng ngày cho các Mongol. MAG là đồng tiền trả thưởng trong game. Bạn có thể kiếm được thông qua việc tham gia đấu trường, hoàn thành các nhiệm vụ hàng ngày, được dùng để trả phí lai tạo, tiến hóa, hợp nhất các Mongol, học và nâng cấp kỹ năng cá cược trong đấu trường. Để chơi được Montera, bạn phải sở hữu một vùng đất cùng các sinh vật cực kỳ đáng yêu được gọi là Mongol. Đây là một tựa game free to play nên tất cả các người chơi sẽ được tặng miễn phí 2 Mongol sao để up trở thành Mongol và một vùng đất với 7 ô khi tham gia. Các em Mongol free và đất nhận được ban đầu đều không phải là các vật phẩm NFT nên không thể giao dịch được. Bạn phải trả tiền để chuyển đổi chúng thành vật phẩm NFT nếu muốn. Tạm bỏ qua phần ngồi soi các em Mongol thì game mang dấu ấn của các game chiến thuật xây dựng quen thuộc. Mỗi vùng đất trong Montera sẽ có 9 ô với các chức năng cụ thể như sau. Ô trung tâm quyết định giới hạn của sự phát triển của vùng đất. Muốn nâng cao khả năng khai thác, người chơi phải nâng cấp ô trung tâm lên cấp cao hơn. Ô đồng cỏ quyết định số lượng Mongol để có thể chăm sóc và tham gia các hoạt động. Nếu như anh em muốn threesome, foursome hoặc hơn thế nữa với đàn Mongol của mình thì nên ưu tiên nhập cỏ xịn để bồi bổ cho các em nha. Ô chăn nuôi dùng để sản xuất lương thực cho các em Mongol. Ô nhân giống nơi tiến hành tạo trứng Mongol sao từ 2 Mongol bố mẹ. Ô ấp trứng giảm thời gian ấp trứng Mongol sao cho người chơi. Ô dự trữ lương thực tích trữ lương thực sản xuất được. Ô doanh trại dùng để huấn luyện nâng cấp các Mongol. Đây cũng sẽ là ô ngốn tài nguyên của bạn cực kỳ để cho ra lò những em Mongol 6 múi cao to đen hôi bạn đi đấm vỡ mồm mấy thằng cứ lãng vãng xung quanh bầy của anh em. Bố mày nhịn mày hơi lâu rồi đấy. À thế à? À thế làm sao mà? Thế thì kệ tao. Thì kệ mày kệ tao. Kệ tao thì vướng cái chó gì mày. Ô phòng thủ nơi bạn sẽ chỉ định các Mongol nào bảo vệ vùng đất của mình trước sự tấn công của những người chơi khác. Một ô khác cũng quan trọng không kém và cũng sẽ ngốn kha khá tài nguyên để đảm bảo base của bạn không bị cắn lén mỗi khi bạn offline. Ô decor tăng số lượng ô đất thêm. Montera cho phép người chơi có thể mở rộng vùng đất của mình để tăng số lượng Mongol nuôi dưỡng bằng cách kết hợp các vùng đất NFT lại với nhau.
Với cơ chế tạo hình độc đáo trong Montera, người chơi có thể tùy chỉnh vùng đất của mình thành hình dạng tùy thích để xây dựng các chiến thuật phòng thủ khác nhau. Có 5 chủng tộc Morgan trong thế giới Montera: Beast, Textor, Mystic, Select và Chaos. Mỗi loại sẽ có sự tương khắc với nhau. Độ hiếm của Morgan được chia thành 5 cấp độ: Common, Uncommon, Rare, Epic và Legend, được tính dựa trên 7 đặc điểm của cơ thể chúng là hoa văn, đầu, mắt, sừng, đuôi và lưng. Mỗi Morgan sẽ có 4 chỉ số sức mạnh: máu, mana, phòng thủ và tốc độ, cùng 2 kỹ năng để sử dụng trong chiến đấu là kỹ năng cơ bản và kỹ năng chủ động. Độ hiếm của Morgan càng cao thì sẽ càng có cơ hội nhận được kỹ năng hiếm càng lớn. Kỹ năng có độ hiếm càng cao thì sẽ càng mạnh. Các Morgan cần được cho ăn và tiến hóa hình thái để nâng cấp, thay đổi các kỹ năng cần thiết để chiến đấu. Với cơ chế build Morgan đa dạng và phức tạp như thế này, anh em có thể yên tâm là nhu cầu tích trữ token để build một em Morgan ngon nghẻ sẽ là rất lớn, đảm bảo giảm phát cho đồng token. Ngoài việc canh tác trên đất để sản xuất các vật phẩm được sử dụng để nuôi các Morgan, thì Montera có 5 hoạt động chính cho người chơi như sau. Adventure, dùng sức mạnh của các Morgan và chiến đấu hợp lý để thu thập token từ các vùng đất bí ẩn, nhận điểm tiến hóa để nâng cấp hình thái cho các Morgan. Boss Challenge, nơi bạn gọi hội 500 anh em kéo băng đi thịt con boss và nhận phần thưởng mở rộng lãnh thổ. Battlefront, tấn công người chơi khác để cướp tài nguyên, nhận đá kỹ năng để thay đổi cho các Morgan. Hẳn là bạn còn nhớ những pha cây cú khi bị thằng hàng xóm cắn trộm, cũng như cảm giác hả hê khi mang quân đi vả sắp mặt bọn nó cho chừa cái thói mất dạy trong Clash of Clans. Và giờ đây, Montera sẽ mang những kỷ niệm đó về với chúng ta thông qua cơ chế raid tương tự. Người chơi tấn công thất bại sẽ phải trả một phần phí cho người chơi phòng thủ thành công. Nên bạn hoàn toàn có thể chiêu binh mãi mã đi dọn dẹp bản đồ hoặc đóng full trụ rồi tử thủ ở nhà, ngồi ăn bánh uống trà, đợi con mồi tự đến mà dấn sang. Arena, nơi các anh tài hội ngộ, nơi các đại gia thể hiện bản lĩnh của mình trên bảng xếp hạng với việc đốt token như công tử bạc liêu đốt tiền nấu trứng để giành những phần thưởng xếp hạng hấp dẫn. Đây cũng là nơi cho anh em chơi free hoặc vốn ít kiếm thêm thu nhập bằng cách cày nguyên liệu rồi bán lại cho các hảo thủ. Breeding sẽ là một hoạt động tạo ra nguồn thu nhập lớn cho người chơi. Bằng việc lai tạo 2 Morgan bố, mẹ, người chơi sẽ có thể nhận được một trứng Morgan sau co. Các trứng Morgan sẽ có 5 độ hiếm: Common, Uncommon, Rare, Epic và Legend. Độ hiếm của trứng phụ thuộc vào đặc điểm kế thừa từ bố mẹ. Bất cứ dự án nào cũng sẽ bán ra một lượng token ban đầu cho các nhà đầu tư để lấy tiền phát triển. Lượng token này được trả một phần tại thời điểm list sàn và sẽ tác động đến đường giá của token. Cùng với Area 13, điểm qua một số vòng đầu tư nổi bật đáng quan tâm như sau. Dự án có tổng cung là 100 triệu token MSTR, trong đó Private Sale chiếm 13% tổng cung. Nhà phát hành sẽ trả 15% lượng token bán ra cho các nhà đầu tư ở vòng này tại thời điểm TCE. 85% còn lại sẽ bị khóa 2 tháng, sau đó trả dần trong 15 tháng tiếp theo. Public Sale chiếm 2% tổng cung. Nhà phát hành sẽ trả 25% lượng token bán ra cho các nhà đầu tư ở vòng này tại thời điểm TGE. 75% còn lại sẽ trả dần trong 3 tháng tiếp theo. Marketing và Listing chiếm 10% tổng cung, được dùng để trả chi phí tiếp thị đưa token lên sàn DEX. 15% sẽ được giải phóng tại thời điểm TGE, sau đó đưa dần ra thị trường trong 24 tháng tiếp theo. Với tokenomics như vậy, cùng với IMC tới 543.000 tại thời điểm listing, dự án sẽ nhanh chóng tìm được vùng giá ổn định, một vị thế đẹp cho người chơi đầu tư dần. Đó là tất cả những gì mình biết về Montera. Bạn cảm thấy tựa game này như thế nào? Đừng quên để lại một phần bình luận bên phía bên dưới nhé. Một số thông tin nữa mình muốn truyền tải đến các bạn là các bạn đừng quên sub channel và join Telegram của A13 để nhận được những cập nhật về tin tức mới nhất, những tựa game bom tấn, bom tạ sắp được ra mắt, những kèo nóng hổi vừa thổi vừa đu, chia sẻ kinh nghiệm đầu tư những dự án giai đoạn từ rất sớm như seed sale hoặc private sale, cùng tham gia chuỗi sự kiện airdrop đến từ A13. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Area 13